từ những cái phôi trắng như này để mình tạo ra những cái sản phẩm như này. Đây, cụ thể như video này hoàn thiện này. Đấy thì mình phải qua một cái bước gọi là tô màu, lên màu cho keycap đấy. Thì mình sẽ chia sẻ, đây là cái clip đầu tiên mình chia sẻ về cách mình lên màu cho những cái mẫu keycap của mình. Chia sẻ thôi nhé, không hướng dẫn, không phải là hướng dẫn hay là chỉ mọi người ai cũng phải tô như thế đâu, nhưng mà đây là chia sẻ. Đấy, cụ thể trong video này là mình sẽ lên màu cho con xanh xanh này, Venus sau này. Mình sẽ bỏ qua cái bước dùng airbrush nhé, xịt sơn đấy, và mình chỉ dùng cái mình chỉ làm cái mình chỉ quay những cái bước mình dùng cọ thôi. Bắt đầu nhá. Cái mẫu này đầu tiên mình sẽ tô màu cái phần đá này này. Đây, con đá mà cái con nhân vật này đang ngồi này, con đá này. Đấy, mình sẽ tô màu xám nhá. Sẽ bắt đầu bằng màu đen và trắng này. Đen và trắng pha với nhau sẽ ra màu xám không? Đấy, mình sẽ cho đen và trắng với nhau này. Đen và trắng pha vào thành màu xám để tô cái hòn đá. Đây là cái miếng silicone, sau đó mình dán băng dính vào. Đó, mình dán băng dính vào để mỗi lần tô xong cái màu khô ấy, thì mình bóc ra nó tiện. Đó, lên được màu xám như này là ok này. Đây nhá, nguyên tắc của mình tô màu là mình sẽ thêm cái dung môi nữa. Dung môi người ta dung môi pha thêm này, dung môi này. Đấy, để pha loãng màu ra này, để cho màu nó đạt cái độ căng. Đây mình sẽ châm thêm tí dung môi vào nhé, châm thêm tí dung môi vào này. Đấy, khuấy đều lên tiếp này. Chung là cái đế silicone này để khuấy lên quá, nó sinh ra để làm như thế, mình học được một chỗ khác. Khuấy lên bao giờ nó đạt màu xám như này là ok này, xám nhá. Để tô cái phần hòn đá con nhân vật kia nó ngồi. Tô một cái tô từ ngoài vào trong thôi, từ ngoài vào trong. Đây đầu tiên là đây hòn đá nhé, mình dùng cái cọ đầu nó nhỏ một tí, tô này. Cái này tỉ mỉ tôi tô từng tí một, vì là mình tô từ ngoài vào trong ấy, tí nữa có những màu khác nữa, cho nên là mình nêm một tí ra không sao. Đấy, tô cái phần hòn đá nó ngồi vào những cái hòn đá ở xung quanh này này. Đây cái lớp đầu tiên như này đạt yêu cầu này, như là đạt yêu cầu là nó không nêm lên con nhân vật bên trên này, và nó nêm xuống dưới phần nền này một tí cũng được, nhưng mà không được nêm lên con nhân vật bên trên nhé. Nêm nhân vật bên trên tí nữa mình nhận phải tỉa lại ấy. Lớp đầu tiên như này đạt này. Đấy, tiếp theo mình sẽ tô phần nền đất này, mình sẽ sử dụng màu nâu, tiếp tục sử dụng màu nâu này, màu nâu để lại lấy ra này, lấy ra một lượng vừa đủ này. Sau đó vẫn pha ấy nhé, vẫn pha dung môi nhé, pha cái dung môi để cho nó không bị đặc, hay màu nó đang bị hơi đặc, phải pha thêm dung môi thì mới tô được. Đấy, thêm tí dung môi vào này. Chung là về sau quen thì sẽ biết như là ok. Đấy, xong lại đảo lên, đào lên, bây giờ nó sệt sệt đều đều như này ok này. Dùng một cái cọ đầu to hơn một tí, đầu to hơn một tí nhé, cọ đầu to hơn một tí. Em bắt đầu tô này, tô cái phần xung quanh hòn đá này. Đấy, miễn sao đừng để nêm màu hòn đá được, xung quanh hòn đá, xung quanh đá cho nó mất cái màu xanh đi đấy, phủ màu nâu vào. Xung quanh hòn đá này. Chung là nem ít nó chấp nhận được thì tí mình vẫn tỉa lại được, nhưng mà nó mất công. Tô phát chuẩn ngay thì ok này. Đấy, chờ nó khô, đúng ra phải chờ nó khô nhé, nhưng mà để mà nhanh thì có thể dùng máy sấy được này. Dùng máy sấy nhé. Tô nó tiếp theo. Khô. Đây là yêu cầu này.
Lớp thứ hai như này yêu cầu đặt yêu cầu này. Tiếp theo màu xanh lá cây xung quanh này. Đấy, nó có hai màu này, một xanh đậm, một xanh nhạt. Xanh đậm thì không sẵn có thì mình sẽ dùng màu đây, màu vàng này, và cái màu đây nó ghi là deep blue này, tức là xanh dương đậm và màu vàng nó sẽ pha vào nhau, nó sẽ ra màu xanh lá cây. Đấy, cho một tí màu xanh ra này, xanh ra, sau đó trộn với màu vàng nó sẽ ra màu xanh lá cây. Xong mình tô cái viền xung quanh á, đây vàng nữa, cho màu vàng ra. Nói chung là mình vừa pha, mình vừa khuấy, mình vừa xem nhá, mình xem đấy, và rồi đặt màu, đặt yêu cầu thì mình thôi, mình không trộn màu khác nữa. Ví dụ đấy đang như này là đang bị ấy, đây này, đang bị nhiều vàng quá nó sẽ ra hơi hơi nõn chuối một tí, vì mình tô lá nó có hai tầng khác nhau, thế là phải phân biệt. Đây này, nõn chuối này, thế này mình phải thêm màu ấy vào, thêm màu xanh xanh đậm này vào thì nó mới ra được màu xanh lá cây này. Bây giờ ra màu xanh lá cây đậm thì đặt này ok này. Sau đó lại cho dung môi nhé, không được, không quên được dung môi, lúc nào cũng phải dùng dung môi. Lại cho dung môi vào, nó loãng ra để pha và thì nó tô mới ok được. Không có dung môi thì tô nó sệt sệt, nó không mịn được màu ấy, nó cứ bệt bệt. Nó vẫn phải thêm dung môi này. Chung là nó phải đạt yêu cầu, chứ đặc quá thì nó thành khó tô ấy, nó phải vừa đạt độ căng. Đây như này ok này, xanh lá cây như này ok nhá. Sau khi cho dung môi là như này, xanh lá cây, mình sẽ tô một cái viền xung quanh này, mép ngoài của màu nâu này. Đây, nói chung là mấy cái này tô dễ mà, tại vì không cần nem, không nem ra xung quanh này được này. Nem mình vuốt, vừa tô là mình vuốt được này. Đấy, mình sẽ tô cái viền xung quanh vào cái lá nhá. Đây là như này, viền xung quanh vào những cái lá cây này. Viền xung quanh vào những cái lá cây này. Có cái lá nào thì tô hết màu xanh đậm trước này, xong tí mình đi lại một lớp xanh nhạt loãng nữa. Đấy, cái tô màu xanh đậm trước này, cái viền xung quanh màu nâu và cái lá cây này. Vừa tô vừa quay nên có vẻ hơi khó một tí, nhưng mà cơ bản là quy trình nó thế. Đấy, cứ làm theo thứ tự thôi, nhanh mà. Mặt trong mặt ngoài này, lá cây có mặt trong mặt ngoài này. Tô hết. Đấy, sau mình sấy đi. Cái con này còn một màu xanh lá cây ở tầng lá bên dưới này này, đây này, nó có hai tầng lá thì tô xanh lá cây tầng lá bên dưới nữa. Viền xung quanh này, hai chòm lá này, tầng lá bên dưới này. Đó, cái tô màu xanh đậm này, đi nhẹ tay, đừng tí mạnh quá là được. Đấy, chỉ cần mặt trên thôi là ok rồi. Như này đặt yêu cầu này. Tiếp theo mình sẽ nhấn màu xanh nhạt này. Vẫn thứ tự tôi như thế nhá, vẫn viền xung quanh này, hai chòm lá và viền xung quanh hai chòm lá và cái phần tầng lá bên dưới. Vẫn thôi, vẫn cứ dùng dung môi cho cái gì, phải dùng dung môi nhiều quá thì có thể lấy vải thấm đi. Mình tiết kiệm nên mình bỏ ra một ít thôi, đổ ra. Này tiếp tục này, cái màu, cái này, cái nước màu xanh nhạt này thì cho pha loãng ra một tí, tức là cái dung môi cho nhiều hơn một tí để cho loãng một tí này. Đấy, lại đi hai chòm lá này, xung quanh này, xung quanh mình đi cứ vừa vừa thôi, không cần phải bám sát đâu. Kiểu như ý tưởng của mình là nó
sẽ có tầng lá non và tầng lá già ấy, kiểu đấy. Đấy, đi nước xung quanh này, nước xung quanh này, không chạm vào đá, không gì, không nem sang phần khác. Đấy, tầng lá bên dưới này. Đấy, tỉa cái đầu này nó ok này, tỉa 4 cái đầu của tầng lá bên dưới bằng màu xanh nhạt này. Đấy, như này đạt yêu cầu này. Đơn giản đúng không? Tiếp theo đến cái phần tầng lá cao nhất này, nó có màu hồng với cả chấm trắng đây này. Đấy, thì mình bắt đầu bằng màu đỏ và trắng này. Đỏ và trắng pha vào nhau nó sẽ ra màu hồng nhé. Đỏ trước này. Đấy. Lấy một lượng phù hợp này. Nói chung là lấy vừa đủ thôi, đừng có lấy thừa. Lượng phù hợp đỏ này. Sau đó lấy trắng nữa là sẽ ra màu hồng, đỏ và trắng là sẽ ra màu hồng. Đỏ hơi nhiều này. Mình gạt bớt đi ra. Đấy, cái silicone nó rất tiện này. Cho nhiều trắng vào thì nó sẽ thành màu hồng. Sau đó mình vẫn phải rung môi nhé, vẫn phải rung môi. Này vẫn chưa đạt này, cứ hồng hồng là đạt đấy. Cái này ok rồi. Đấy, chưa đảo kỹ. Tiện màu trắng này thì lấy một tí nữa ra để chấm cái lá. Rung môi này. Đấy, khuấy đều thôi. Đấy, bây giờ sệt như này ok. Sệt thì nó mới mịn được, không thì nó sẽ không mịn mà nó gợn. Đấy, tiếp tục cái mẫu này, tầng lá trên cùng nhá, dùng cái cọ đầu nhỏ thôi đã, cái này đi rồi này. Pha màu loãng một tí thì đi nó sẽ mượt và nhanh, kể cả mỏng thì mình đi 2 lớp được, mình sấy khô xong mình đi lớp thứ hai được. Đó, hồng như này đạt này. Sấy này. Đầu cọ mà khô thì xịt nước vào hay rửa nước lại ok nhé. Rửa nước xong lau đi là được. Đấy, mình thấy nó hơi mỏng thì mình lại đi thêm phát nữa, đi thêm lớp nữa. Đơn giản mà, cái này đơn giản, nó không quá bé. Đấy, hồng như này ok là đạt này. Sẽ có những bút đầu to nhỏ khác nhau, thì mình sấy khô đi xong mình lại chấm cái đầu trắng này. Sấy khô này. Đây, cái mẫu của nó có những cái đốm trắng này thì mình sẽ chấm. Mình dùng cái cọ có đầu nó nhỏ hơn, chấm cái đốm trắng nhé. Cái trắng này ít thì cũng không cần thiết rung môi được, cứ thế này chấm được. Đầu chưa nhọn thì vuốt xuống lên là nhọn. Đây, chấm này, to nhỏ khác nhau này. Đấy. Chung là có rung môi nhìn nó vẫn mượt hơn, như này là cũng không được mượt này. Vẫn phải pha rung môi vào thì nó mới mượt, cái màu trông nó mới mượt được. Cái này khô nó gợn, nhìn kỹ sẽ thấy gợn. Đây, trắng như này ok là yêu cầu này. Còn cái phần logo Pokemon bên dưới này, bên dưới màu trắng này, bên trên màu đỏ này. Đấy, thì mình tô thôi, dưới màu trắng này, cứ từ từ một tô, tỉa từ từ ở đây. Cái này việc này không vội vàng được. Dưới màu trắng này, ở giữa một chấm màu trắng này. Đó, thế là ok. Xong bên trên màu đỏ nữa là xong.
trên màu đỏ này. Nó ra cái logo Pokemon. Nhỡ có lem một tí thì tỉa lại không sao. Như này đạt yêu cầu nhá. Còn cái phần miệng bên trong này, dùng cái cọ nhỏ nhất tỉa. Dùng cái cọ nhỏ nhất tỉa màu đỏ ở bên trong này. Cái này nhỏ nhá, cẩn thận nem. Đấy, trong miệng của con nhân vật nó sẽ màu đỏ. Đó, như này. Đây là yêu cầu này. Còn là cái phần mắt của nó thì mình phải dùng kim mình chấm cơ. Còn cái phần mắt của nó thì mình sẽ dùng cái kim này. Kim xong mình buộc vào cái đầu này mình chấm này. Rất bé. Nhưng là cái công đoạn này cần phải tỉ mỉ cao. Đó, như thế là thấy rồi đấy. Không biết cam có lấy nét không, nhưng mà nhìn sao cho nó không ngố là được. Bản chất của cái vật in ra nó đã có cái mắt rồi. Đó, đây là thành phẩm nhá. Đấy, tô xong một tí là nó khô mà đây này. Đấy, như này đạt yêu cầu này. Đấy, đây là cách của mình tô một cái mẫu sản phẩm nút bật phím cơ Pokemon Venusaur này. Đấy, cảm ơn mọi người đã xem.